Hello, xin chào tất cả các bạn. Và trong cái vlog ngày hôm nay Tiến sẽ chia sẻ với các bạn về cái cách thức mà Tiến sẽ chăm sóc da tại nhà vào buổi tối. Đây là cái quy trình mà Tiến đang áp dụng chăm sóc da cho chính mình và những sản phẩm mà Tiến đang sử dụng. Tất nhiên là ngoài những cái quy trình và những cái sản phẩm này thì Tiến sẽ tiếp tục có những cái video vlog tiếp theo để mà chia sẻ nhờ review với các bạn về những cái sản phẩm khác đang thông dụng trên thị trường. Bởi vì bản thân Tiến cũng là một cái người làm bào chế và nghiên cứu về mỹ phẩm, cho nên là Tiến cũng có mua rất là nhiều những cái sản phẩm của rất nhiều thương hiệu khác nhau, để mà ở mỗi một cái dịp, mỗi một cái thời điểm, mỗi một cái giai đoạn và với mỗi một cái tình trạng da của Tiến nhất định thì Tiến sẽ có cái cách sử dụng linh hoạt giữa các thương hiệu, các hoạt chất và các dạng bào chế khác nhau như thế nào để giải quyết các vấn đề trên da của mình. Đây ngày hôm nay chỉ là những cái bước chăm sóc da cơ bản mà Tiến sử dụng trong hầu hết cái thời gian của Tiến tại nhà thôi. Có nghĩa là phần lớn các ngày trong tuần thì Tiến sẽ chăm sóc như thế này, nhưng mà tất nhiên sẽ có những cái dịp đặc biệt nào đó Tiến sẽ cần phải chăm sóc da mình một cách kỹ lưỡng hơn, chuyên sâu hơn và giải quyết những cái vấn đề cụ thể hơn thì Tiến cũng sẽ hướng dẫn các bạn trong những cái vlog tiếp theo. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem thử coi là Tiến chăm sóc da cơ bản tại nhà của mình vào buổi tối với từng bước như thế nào các bạn nhé. Bây giờ đầu tiên nhất là bước làm sạch. Làm sạch thì đối với Tiến cái việc double cleanse có nghĩa là mình tẩy rửa, làm sạch kép cũng rất là quan trọng, bao gồm là pre-cleanse và sau đó là deep cleanse. Mình sẽ pre-cleanse có nghĩa là mình tẩy trang, mình làm sạch nhẹ trên bề mặt, rồi sau đó mình deep cleanse là mình làm sạch sâu. Vậy thì với hai cái bước làm sạch này thì Tiến sẽ sử dụng cái mỹ phẩm nào và làm như thế nào, bây giờ Tiến sẽ chia sẻ với mọi người nhé. Đầu tiên nhất là Tiến sẽ sử dụng thằng này, Super Size Gentle Milk Cleanser. Đây là một cái sản phẩm làm sạch của thương hiệu Cosmehue dòng Super Size. Thì đây là cái sữa rửa mặt không có bọt các bạn, và nó là dạng kem. Thì Tiến giải thích thêm luôn với các bạn để các bạn cũng hiểu rằng là đối với cái sữa rửa mặt mà dạng kem không bọt này á thì nó sẽ không có chứa xà phòng cũng như là không có chứa các chất diện hoạt, các chất tạo bọt trong đây đâu, mà thành phần chủ yếu của nó là dầu và các chất nhũ hóa. Nó sẽ cho một cái lượng lớn những cái chất nhũ hóa trong cái kem rửa mặt này, gọi là kem rửa mặt dịu nhẹ này. Thì cái chất nhũ hóa này sẽ đóng vai trò là gì? Nó sẽ hòa tan những cái dầu nhờn của mình vào trong nước để nước có thể cuốn trôi. Đấy, mục đích của chất nhũ hóa là làm cho dầu tan trong nước để mà cái nước có thể làm sạch được cái dầu nhờn và cái lớp make up trên da mặt của mình. Vậy thì bây giờ Tiến sẽ sử dụng nhé. Đối với cái cách sử dụng của Gentle Milk Cleanser này các bạn sẽ thấy nè. Đây, Tiến sẽ lấy ra một cái lượng tương đối nhiều, Tiến thoa trực tiếp lên mặt của mình. Các bạn thấy là Tiến hoàn toàn không có làm ướt cái mặt mình trước với nước nha các bạn. Và Tiến cũng không có đánh cái này với nước đâu, mà Tiến sẽ đánh trực tiếp cái Gentle Milk Cleanser này trực tiếp lên trên da mặt của mình luôn. Các bạn có biết tại sao không? Bởi vì như Tiến nói từ đầu á, cái Gentle Milk Cleanser và các sữa rửa mặt mà các dạng tẩy trang dạng kem này nè thì thành phần chủ yếu của nó là chất nhũ hóa. Mục đích của chất nhũ hóa là nhũ hóa và làm cho dầu nhờn cũng như là make up tan vào trong nước. Vậy thì giai đoạn đầu mình phải sao? Đánh và mình hòa trộn cái chất nhũ hóa này với cái dầu nhờn và cái lớp make up trên mặt của mình. Mình không có hòa nó trước với nước, bởi vì khi mà các bạn hòa trước với nước và các bạn đánh trước với nước á, các bạn sẽ vô tình làm cho chuyện gì xảy ra? Làm cho cái chất nhũ hóa của mình bị pha loãng đi. Và khi chất nhũ hóa bị pha loãng thì cái khả năng của nó bao bọc và nhũ hóa cái dầu nhờn và lớp make up sẽ giảm. Cho nên Tiến dùng nguyên chất. Và thật ra vậy này các bạn, trong cái sản phẩm của mình á, cái kem rửa mặt không bọt này á, là nó được bào chế là gì? Nó bao gồm dầu, chất nhũ hóa và nước. Bản thân trong nó đã có nước rồi, cho nên mình không cần phải đánh nước thêm đâu. Mà cái quan trọng là đối với cái nhà bào chế, người ta đã bào chế cái sản phẩm với cái chất nhũ hóa này ở một cái nồng độ tối ưu rồi, cho nên mình cứ sử dụng cái nồng độ tối ưu này trực tiếp lên trên da của mình. Và mình đánh nó trực tiếp lên trên da mặt của mình như thế này thì sao? Cái chất nhũ hóa nó sẽ dễ dàng tiếp cận và bao vây quanh cái dầu nhờn cũng như là cái lớp make up trên da mặt của mình luôn. Và sau khi mình đánh tương đối kỹ lưỡng và cho cái chất nhũ hóa bao vây hết cái dầu nhờn và cái make up trên mặt của mình rồi á, thì bắt đầu mình mới thấm một ít nước vào để cho bắt đầu cái dầu nhờn dần dần tan vào trong nước nha. Bây giờ Tiến sau khi Tiến đánh xong này, Tiến mới thấm một ít nước vào nè. Đây, Tiến thấm một ít nước vào, Tiến là đánh tiếp. Đấy, thì lúc này sau khi cái dầu nhờn và cái lớp make up nó đã được bao bọc bởi chất nhũ hóa, thì lúc này khi mình cho nước vào thì cái dầu nhờn và make up nó sẽ dễ dàng tan vào trong nước. Vậy thì nhớ giùm Tiến, cái bước đầu tiên là cái bước gì? Mình giúp cho chất nhũ hóa trong cái kem rửa mặt không bọt á, nó bao bọc lấy cái dầu nhờn và cái lớp make up nha. Và sau khi nó đã bao bọc lấy rồi thì bắt đầu mình mới đánh nước một ít lên để mình pha loãng và giúp cho cái dầu nhờn nó tan vào trong nước. Đây, đấy, thêm một tí xíu nước nữa nè, thấm ướt tay thôi chứ cũng không cần quá nhiều. Đấy,
các bạn thấy là dần dần nó tan ra hết, tan lỏng ra hết này. Đấy, lúc này Tiến cũng chưa rửa hẳn cái mặt mình với nước đâu các bạn. Tiến sẽ làm một cái bước nữa, đó là gì? Như hồi nãy Tiến nói á, trong cái kem rửa mặt không bọt của mình á, nó có rất là nhiều cái chất béo và chất nhũ hóa. Mục đích của cái chất béo là để giữ ẩm cho da, trong cái quá trình tẩy rửa nó sẽ không có làm khô da. Bây giờ tiếp theo Tiến sẽ sử dụng cái sản phẩm tiếp theo. Đây, cũng của Super Shine, đó là Double Cleansing Foam. Đây là cái kem rửa mặt tạo bọt. Trong đây nó sẽ có chứa những cái dầu béo và xà phòng. Thì bên cạnh cái dầu béo, bên cạnh cái xà phòng á, thì trong cái sản phẩm này á, Tiến cũng cho rất là nhiều cái dầu béo vào, với mục đích là để cái dầu béo nó giữ ẩm cho da, để cái quá trình tẩy rửa của xà phòng sẽ không có làm khô da. Nhưng mà cũng không có nghĩa là như vậy mình Tiến sẽ rửa trực tiếp đâu. Tiến vẫn còn này, các bạn thấy nè, cái kem rửa mặt không bọt, cái nước, rồi cái dầu nhờn, cái lớp make up vẫn còn trên mặt Tiến chỉ mới hòa tan nó ra thôi. Bây giờ Tiến sẽ dùng chính cái Double Cleansing Foam là cái kem rửa mặt có bọt này, Tiến đánh bọt trên tay, rồi sau đó Tiến sẽ dùng nó để Tiến rửa sạch hết những cái dầu béo, make up và cái lớp kem tẩy trang hồi nãy ra khỏi cái mặt của mình. Thì chính vì mình làm như thế này thì cái da mặt mình sẽ đỡ khô, bởi vì nó sẽ không có cần tiếp xúc trực tiếp với cái xà phòng trong cái sữa rửa mặt nha. Rồi bây giờ Tiến sẽ lấy một lượng kem rửa mặt ra. Do trong cái kem rửa mặt này của mình đó các bạn, đây Tiến lấy một cái lượng khoảng nhiêu đây nè nha. Đấy, do trong cái kem rửa mặt này của Tiến nè, thì Tiến cho vào rất là nhiều cái dầu béo để nó làm ẩm da, cho nên là mình sẽ cái kem rửa mặt này nó sẽ hơi ít bọt. Mình sẽ cần phải sử dụng một cái lượng hơi nhiều một tí mới tạo được nhiều bọt. Đấy, rồi thêm tí nước vào. Đấy, đánh trực tiếp lên đây. Thì cái bọt này nó sẽ lấy đi cái make up, cái dầu nhờn và kể cả cái kem tẩy trang hồi nãy ra khỏi cái da mặt của mình luôn. Đây là một cái bước mà Tiến gọi là deep clean nhé. Rồi bây giờ thì mình sẽ rửa sạch với thật nhiều nước. Các bạn lưu ý là khi dùng sữa rửa mặt là phải rửa với thật nhiều nước để đảm bảo là gì cuốn trôi hết cái sữa rửa mặt qua khỏi da của mình. Bởi vì bất kể cái sữa rửa mặt nào, cái chất tẩy rửa nếu mà nó còn sót lại trên da của mình nhiều quá, nó cũng sẽ gây kích ứng các bạn nha. Hy vọng là nãy giờ Tiến vừa giải thích thì nó hơi chậm một tí xíu, nhưng mà nó sẽ cung cấp được nhiều cái thông tin cho các bạn nha. Bây giờ Tiến rửa nha, đợi Tiến chút nước, rửa thật nhiều nước vào. Rồi, tương đối sạch sẽ rồi nè các bạn. Rồi nhé. Bây giờ sau khi mình rửa sạch với thật nhiều nước rồi, mình sẽ thấm khô. Các bạn lưu ý là phải rất nâng niu cái làn da của mình. Lau mặt là mình chỉ thấm thôi các bạn, chứ không có chà sát nha. Thấm cho nó khô thôi. Đây. Đấy, rất là sảng khoái, rất là sạch sẽ. Đối với những bạn nào mà không có trang điểm, hoặc là đối với những cái bạn nào mà da các bạn là thuộc dạng da khô á, thì các bạn chỉ cần rửa với cái Gentle Milk Cleanser, cũng như là cái sữa rửa mặt, cái kem rửa mặt không bọt, cái kem rửa mặt dịu nhẹ được rồi. Không cần phải xài cái Double Cleansing Foam, bởi vì da Tiến là da dầu và Tiến có một cái lớp cushion nhẹ trên mặt để mà nguyên ngày nay Tiến đi làm vừa chống nắng vừa làm mịn da, để mình ra mình giao tiếp mình tự tin hơn á. Cho nên là Tiến mới cần phải double cleanse, là vừa phải dùng cái kem rửa mặt Gentle Milk Cleanser không bọt, vừa phải dùng cái Double Cleansing Foam là có bọt để rửa sạch 2 lần. Nhưng mà nếu mà các bạn là thuộc dạng da khô và da mất nước nhiều quá rồi á, thì các bạn chỉ cần rửa với cái Gentle Milk Cleanser là được rồi, nếu như các bạn không có trang điểm. Còn nếu các bạn có trang điểm thì các bạn có thể rửa với Gentle Milk Cleanser 2 lần để hạn chế cái vấn đề khô da nhé. Cái vấn đề sử dụng sữa rửa mặt có bọt hay không bọt thì Tiến sẽ làm một cái vlog khác, Tiến chia sẻ kỹ với các bạn hơn. Nhưng mình sẽ luôn nhớ là tất cả các sản phẩm sữa rửa mặt có bọt nó đều dễ gây cái vấn đề mất nước và khô da trong quá trình tẩy rửa, cho nên mình phải hết sức cẩn thận. Và kể cả Tiến nè, ví dụ như buổi tối này Tiến sẽ sử dụng cái sữa rửa mặt có bọt,
Nhưng mà buổi sáng khi mới thức dậy da Tiến chả có dơ bẩn gì nhiều cả. Tiến chỉ dùng cái Gentle Milk Cleanser là sữa rửa mặt không bọt đó Tiến rửa thôi, để tránh cái tình trạng khô da, bởi vì thật ra cũng không cần thiết. Còn cái hôm nào mà mình đi ở ngoài đường về nhiều á, bụi bẩn, ô nhiễm, dầu nhờn nhiều thì mình mới cần phải sử dụng cái sữa rửa mặt có bọt để mình làm sạch những cái chất bẩn. Nghĩa là sử dụng sữa rửa mặt nào tùy thuộc vào tình trạng da, tùy thuộc vào điều kiện khí hậu mình ở, và đặc biệt là tùy thuộc vào cái thực tế cái lượng chất bẩn có trên da của mình cần tẩy rửa nhiều hay không. Bởi vì cái chất tẩy rửa làm sạch càng tốt thì cái mức độ càng kích ứng và càng gây khô da của nó sẽ nhiều. Cái chất tẩy rửa mà càng nhẹ dịu, càng ít gây khô da, càng ít gây kích ứng, càng ít gây lão hóa thì tất nhiên là khả năng tẩy rửa của nó sẽ hạn chế. Rồi, cái bước tiếp theo ngày hôm nay Tiến sẽ làm đó là Tiến tẩy da chết. Ở đây Tiến sẽ sử dụng cái sản phẩm này các bạn, Deep Peeling Gel của Cosme Hill Super Shine nha. Cái Deep Peeling Gel này là một cái tẩy tế bào chết dạng gel tạo cuộn. Tẩy tế bào chết dạng gel tạo cuộn thì nó có đặc tính là ban đầu nó là dạng lỏng, cho nên khi mình bôi lên da nó sẽ dễ dàng thấm vào trong cái lỗ chân lông. Một hồi nó khô lại, cái bắt đầu mình kỳ, nó sẽ lên những cái bợn màu trắng, nó sẽ kéo hết chất bẩn trong lỗ chân lông ra ngoài. Tiến là cái tình trạng da dầu và lỗ chân lông của Tiến là tương đối to, cho nên là Tiến và Tiến có sử dụng cushion này, có sử dụng đôi khi có make up nữa, thì Tiến sẽ ưu tiên sử dụng cái dạng tẩy tế bào chết dạng cuộn này để nó làm sạch được cái lỗ chân lông của mình. Bởi vì nếu mà mình làm không sạch lỗ chân lông á, những cái chất bẩn, những cái chất make up á, nó đọng trong cái lỗ chân lông lâu ngày nó sẽ gây cái vấn đề giãn nở lỗ chân lông nha. Rồi Tiến sẽ sử dụng cái lượng gel này, Tiến thoa trực tiếp lên mặt. Các bạn nhớ giùm Tiến một điều nữa là gì? Đối với cái gel tạo cuộn này nè, là mình sẽ cần phải làm trên một cái da mặt khô, cho nên nãy rửa xong Tiến phải lau khô, là thấm khô là như vậy đó các bạn. Bởi vì da mặt ướt nó sẽ không có tạo cuộn được nha. Rồi các bạn sẽ hỏi Tiến luôn một cái điều nữa, đó là vậy thì có nhiều người hỏi là không biết là mình nên tẩy da chết trước hay là mình rửa mặt trước, cái nào làm trước thì nó hợp lý. Trong cái quan niệm của Tiến á các bạn, nếu như mà các bạn không rửa mặt á, các bạn đưa cái tẩy da chết lên trên da của các bạn á, thì cái tẩy da chết nó không tiếp xúc được với da chết, mà nó chỉ tiếp xúc với chất bẩn, với dầu nhờn thôi. Thì nó chỉ đóng cái vai trò tương tự như là rửa mặt thôi, nó chỉ làm sạch được cái chất bẩn trên bề mặt, chứ đôi khi nó không tiếp xúc được với cái da chết trên cái bề mặt da của mình. Còn nếu các bạn muốn mà nó thật sự tiếp xúc được với da chết và nó là lấy được cái da chết trên da của mình đi á, là các bạn phải rửa sạch mặt trước. Khi rửa sạch mặt rồi thì cái sản phẩm tẩy da chết nó mới tiếp xúc được trực tiếp với cái làn da có da chết của mình, và nó tiếp xúc được cái da chết để mà nó lấy da chết đi. Nè, các bạn không biết các bạn có thấy không? Nó có những cái cuộn cuộn trên da mặt Tiến nè. Đây. Các bạn nhớ dùm Tiến là cái tẩy da chết dạng cuộn này, cái cuộn này nó là cái gì? Thực sự nó là vi tinh thể cellulose. Nghĩa là khi nào có da chết trên da thì cái da chết đó nó sẽ bị cái gel này quấn quanh và tạo thành một cái cuộn. Có nghĩa là cái da chết nó sẽ đóng vai trò là cái nhân của cái cuộn này, và cái cuộn này nó sẽ cứ lăn trên da của mình và quấn hết những cái da chết và những cái chất bẩn trong lỗ chân lông và trên da của mình ra ngoài. Cho nên ai mà da chết càng nhiều, càng lâu ngày rồi không tẩy da chết á, thì khi tẩy bằng cái gel tạo cuộn này các bạn sẽ thấy là cái cuộn nó càng nhiều. Còn ai mà mới vừa tẩy xong, các bạn lấy tẩy lại lần nữa, các bạn sẽ thấy không có cuộn. Nhiều người nói cái cuộn này nó là cái da chết thì không đúng, bởi vì da chết trên da mình không có nhiều dữ tới mức vậy đâu nè. Các bạn thấy là cuộn bự bự không à. Nhưng mà nhiều da chết sẽ có nhiều cuộn này, nó là đúng. Bởi vì khi có nhiều da chết thì nó sẽ tạo thành nhiều cái nhân thì nó sẽ quấn lại tạo thành nhiều cái cuộn, dạng vậy thôi. Nhưng mà cái cuộn này thì nó là cái cuộn cellulose, và trong quá trình nó tạo cuộn thì nó sẽ quấn cái da chết vào trong cái cuộn này, chứ cái cuộn này không phải là da chết nha. Những người nào nhiều da chết thì sẽ thấy cuộn nhiều thôi, bởi vì nó sẽ tạo cuộn nhiều. Rồi, Tiến sẽ tẩy tương đối như vậy nha. Cái tẩy da chết này các bạn là tẩy da chết dạng vật lý, và nó tương đối nhẹ dịu, do nó không có làm trầy xước cái da mặt của mình, nó chỉ tạo cuộn trên bề mặt và làm sạch lỗ chân lông thôi. Nó sẽ khác với dạng hạt và nó không có làm trầy xước cái da mặt. Cho nên là những bạn nào mà cảm thấy da chết nhiều, thậm chí là các bạn muốn cái da các bạn bóng mịn nhiều á, các bạn có thể tẩy da chết về cái loại này hàng ngày vẫn được nha các bạn. Vấn đề là các bạn phải biết là da các bạn nếu mà không có tiếp xúc nhiều với nắng á, thì các bạn mới nên tẩy da chết kiểu này hàng ngày. Còn nếu mà các bạn tiếp xúc nhiều với nắng thì thôi, tốt nhất một tuần 2 hoặc 3 lần là được. Không nên cái gì cũng không nên quá. Quan trọng là mình phải hiểu được cái da mình. Làm đẹp đó các bạn, không có một cái công thức chung cho tất cả mọi người. Đối với làm đẹp và đặc biệt là làm chăm sóc da hoặc là y khoa đi, thì chính mình phải hiểu rõ cái cơ thể của mình nhất, và mình hiểu mình đang làm cái gì với nó, và chính mình phải điều chỉnh cho mình, chứ không có một cái công thức chung cho tất cả mọi người các bạn. Cho nên kể cả những sản phẩm tốt nhất mà các bạn không hiểu cặn kẽ về nó, về thành phần, về công dụng, về cách dùng á, thì đôi khi các bạn cũng không thể nào đạt được cái hiệu quả tốt. Rồi sau khi mà Tiến tẩy da chết xong thì Tiến sẽ rửa sạch da mặt của Tiến lại với nước nhé.
Rồi sau đó Tiến cũng thấm khô. Nhớ đấy, thấm khô nhẹ nhàng thôi, đừng có cái thói quen chà sát cái khăn lên trên mặt của mình. Rồi, sau khi mà Tiến thấm khô rồi nhé. Đây, bước tiếp theo sau khi mà mình làm sạch, một cái bước hết sức quan trọng đó là bước cân bằng. Và ở đây thì Tiến cân bằng bằng cái nước thần của Super Shine, đó là Super Shine Miracle. Đây nhé, Tiến cho các bạn xem. Đây, Super Shine Miracle. Đây là cái dung dịch nước thần. Nước thần này thì nó khác một tí xíu với dung dịch cân bằng thông thường. Có nghĩa là dung dịch cân bằng thông thường thì mục tiêu của nó là cân bằng pH. Bởi vì các bạn biết sau khi mình tẩy rửa, kể cả mình sử dụng những cái sản phẩm tẩy rửa nhẹ nhàng nhất, thì cái lớp menthol acid, có nghĩa là cái lớp áo khoác axit nhẹ trên bề mặt da của mình cũng bị cuốn trôi đi. Mà cái vai trò của cái lớp menthol acid này nó là gì? Nó là tạo một cái áo khoác. Cái vai trò của cái lớp menthol acid này là nó tạo một cái áo khoác bên ngoài da mình để chống cái sự phát triển cũng như là cái sự bám của vi khuẩn lên trên da. Cho nên khi mà cái giai đoạn mà mình mới rửa mặt xong, mình mới làm sạch xong á, thì cái lớp menthol acid thì nó sẽ mất đi và nó sẽ cần thời gian là 2 tới 3 tiếng mới hồi phục lại được như cũ. Đối với những người da bình thường, đối với những người da yếu không tiết được dầu nhờn, nhiều khi nó cần 4 tới 6 tiếng mới hồi phục lại được cái lớp menthol acid này. Cho nên trong thời gian mà 4 tới 6 tiếng mà da mình không có cái lớp áo khoác bảo vệ các bạn, thì nó nguy hiểm vô cùng. Bởi vì các gốc tự do, các loại vi khuẩn, các loại vi nấm, các chất ô nhiễm, các tác nhân gây hại nó sẽ dễ dàng xâm nhập vào da của mình hơn rất là nhiều so với khi mà mình có cái lớp áo khoác đó. Cho nên hầu hết tất cả những cái trường hợp khi mà chúng ta tẩy rửa, chúng ta làm sạch xong, chúng ta sẽ cần phải cân bằng. Thì cái nước thần nó khác với dung dịch cân bằng một chỗ là nước thần vẫn có cái tác dụng cân bằng da, nhưng mà bên cạnh cái tác dụng đó người ta còn phối hợp thêm cái hoạt chất trị liệu, hoạt chất sinh học, có nghĩa là nó có cái hoạt tính sinh học vào trong cái dung dịch cân bằng ở một cái nồng độ cao, giống như một cái serum hay một cái tinh chất vậy đó. Nhưng mà thay vì serum hay tinh chất thì nó sẽ có chất tạo sệt để tạo sệt lại cho có vẻ đậm đặc. Thì đối với cái nước thần thì thường nó sẽ không có chất tạo sệt đâu, mà nó sẽ lỏng le như là dung dịch cân bằng nhưng lại chứa nồng độ hoạt chất rất là cao. Thì Tiến rất là yêu thích cái việc sử dụng nước thần này, hầu hết là Tiến xài tất cả các hãng, Tiến đều rất là thích cái nước thần, bởi vì nước thần nó là cái dạng mà có thể cung cấp dưỡng chất được vào cho da. Và các bạn biết là khi không có chất tạo sệt thì các hoạt chất sinh học nó sẽ có khả năng linh động hơn và nó di chuyển và nó thấm vào da mình cũng dễ dàng hơn. Và đặc biệt một điều là do không có chất tạo gel và chất tạo sệt, cho nên mình có thể sử dụng rất nhiều lớp lên trên da mặt của mình mà không sợ nó bị dày, không sợ nó bị bí và không sợ nó tạo bợn trên da của mình vào ngày hôm sau khi mình thức dậy. Đây, nước thần này thì đối với các hãng khác thì nó hay có cái dạng là cái chai có cái lỗ như nước tương, mình xịt cái lòng bàn tay rồi bổ lên. Nhưng mà đối với dạng Cosme Hue Super Shine này á thì nó có cái vòi nhấn, Tiến nhấn trực tiếp lên da mặt luôn. Đây, thường là mỗi bên Tiến cho 2 tới 3 nhấn luôn á, là Tiến xài nhiều á. Thường nước thần mọi người xài một lớp thôi, nhưng mà đối với Tiến thì cái nước thần này Tiến sẽ ưu tiên xài nhiều lớp. Bởi vì sao? Nó có chứa hoạt chất sinh học. Nước thần hầu hết là bên cạnh tác dụng cân bằng, nó chứa hoạt chất sinh học nữa, và nó mở khóa cái làn da của mình ra. Cho nên xài nhiều lớp á, thì được cái là mình sẽ được cái nồng độ hoạt chất sinh học trên da mình nó cao và nó tạo tác dụng nhanh hơn. Và như Tiến nói từ đầu, nước thần không có chất tạo sệt, nó không có chất tạo nhớt, cho nên là mình xịt nhiều lên đi chăng nữa thì một hồi nó cũng sẽ khô, nó ráo lại thôi, chứ nó không có tạo lớp dày và bí trên cái da mặt của mình. Tiến rất là thích xài nước thần, và đặc biệt là nước thần là Tiến luôn khuyến cáo là chính bản thân Tiến là rất hay xài nhiều lớp trên cái da mặt của mình, đợi một tí xíu cho nó ráo nha. Đấy, thì Tiến nói thêm với các bạn, trong thời gian đợi cái nước thần này nó ráo thì cái nước thần của Cosme Hue Super Shine á, nó có cái tác dụng giữ ẩm các bạn. Nó có những cái chất cấp nước trực tiếp cho da để giữ ẩm, tạo cái độ căng bóng, bên cạnh cái tác dụng là gì cân bằng. Cho nên là những cái người nào mà da khô á, cứ xài nước thần này nhiều vào cho Tiến là các bạn sẽ tự nhiên da nó cân bằng lại. Và những cái bạn mà bị mụn ẩn nhiều á, là sau khi mà các bạn nặn mụn ẩn ra cho sạch đi, sau đó các bạn xài cái nước thần này vào, nó cấp nước đủ cho da các bạn sẽ không tiết dầu nhờn nhiều nữa. Nhiều người cứ quan niệm rằng là mụn ẩn là do dầu nhờn thì không được dưỡng ẩm, thì cái điều này hoàn toàn sai lầm. Bởi vì có rất là nhiều cái trường hợp đó là trên da của mình, các bạn biết đó là chính vì da mình khô và thiếu nước quá, cho nên cái da nó phải cố gắng tiết dầu nhờn rất là nhiều. Và cũng chính vì cái sự tiết dầu nhờn rất là nhiều đó, do cái sự thiếu nước đó, nó làm cho da của các bạn bị mụn ẩn. Thì cái bản thân cái sản phẩm mà nước thần này nè, nó không có
cái hoạt chất mục đích chủ yếu của nó là trị mụn đâu, cho nên là các bạn đừng sợ là xài sản phẩm trị mụn lên trên da thì nó sẽ kích ứng da, không có. Mà thật ra là xài cái này vô tình nó hết mụn là bởi vì sao, nước thần này nó cung cấp độ ẩm, đặc biệt cung cấp nước cho da. Cho nên là khi mà các bạn thấy là da các bạn đủ nước, tự nhiên cái việc mà tiết dầu nhờn nó sẽ giảm lại. Bởi vì chỉ khi nào da chúng ta thiếu nước quá thì cái tiết nhờn nó mới cố gắng hoạt động nhiều để nó bù lại cái sự mất nước thôi. Nhưng mà khi da các bạn đủ nước rồi thì nó không cần cố gắng làm cái chuyện đó nữa, thì tự nhiên cái dầu nhờn giảm, mụn ẩn nó cũng sẽ giảm theo. Cho nên tự nhiên xài nước thần mà hết mụn. Ngoài ra trong cái nước thần này có hoạt chất nhóm decalin. Decalin là cái nhóm hoạt chất mà tăng cường vận chuyển oxy vào trong tế bào. Mà các bạn biết cái con khuẩn mụn là Proviany Bacterium acne là cái loại khuẩn kỵ khí, nghĩa là khi gặp oxy nó sẽ chết. Thì chính nhờ cái khả năng là tăng cường hòa tan và vận chuyển oxy từ bên ngoài vào trong tế bào, cho nên là nó sẽ giúp mình gì, thứ nhất là da mình tươi trẻ tươi mới hơn, do có nhiều oxy nó sẽ sinh ra nhiều năng lượng trên da hơn. Và cái thứ hai là gì, nó giúp mình tiêu diệt được những cái con vi khuẩn kỵ khí gây mụn ở trên da của mình, cho nên mụn viêm cũng sẽ giảm. Vậy thì những cái bạn nào mà đã từng bị mụn viêm, mụn ẩn như thế, sau quá trình mà các bạn nặng mụn trị mụn bằng những cái chất sát khuẩn xong rồi, thì các bạn cân bằng da bằng cái nước thần này cũng là một trong những cái tác nhân để giúp ngăn ngừa mụn không có quay trở lại, và da các bạn sẽ cân bằng hơn, dầu nhờn sẽ không tiết nhiều nữa. Thì đây là Tiến nói về cái nước thần của Supershine rồi. Tiến sẽ có những cái bài review về những cái nước thần của những hàng khác nữa nhé, ở những cái blog sau. Rồi sau khi mà mình cân bằng xong này, các bạn thấy Tiến nãy giờ xài là 4 lớp nước thần lên trên da của mình rồi đó. Tiến cực kỳ thích xài nước thần. Tiến là tín đồ của layering. Layering có nghĩa là bôi mỹ phẩm mà chồng nhiều lớp lên. Và cũng chính vì Tiến thích layering cho nên Tiến rất chuộng những cái loại mỹ phẩm mà không có chất tạo sệt, không có chất tạo gel, không có chất tạo màng. Bởi vì khi mình bôi nhiều lớp lên như vậy mà nó có chất tạo sệt, chất tạo gel, chất tạo màng á, thì vô tình sáng ngày hôm sau trên mặt mình kỳ nó ra bợn và nguyên một đêm mặt mình nó sẽ bị bí tắc, nó sẽ không có đào thải, nó không có bài tiết được thì nó cũng sẽ không tốt. Đối với những cái sản phẩm mà có chất tạo sệt, chất tạo nhờn thì mình chỉ nên dùng ít, một lớp mỏng vừa đủ thôi. Nhưng mà như vậy thì nó sẽ hạn chế một cái điều, thứ nhất là cái hoạt chất nó sẽ ít linh hoạt, nó không có di chuyển được tốt do bị giam lại trong cái chất tạo gel, chất tạo sệt đó. Và cái thứ hai là mình sẽ không có xài được nhiều lớp. Tiến thì Tiến thích tác dụng nhanh, mà muốn tác dụng nhanh thì phải layering, có nghĩa là phải bôi nhiều lớp lên để cho nồng độ hoạt chất trên da mình nó đủ nhiều nha. Cái sản phẩm tiếp theo mà Tiến sử dụng do cả ngày nay make up nè, cho nên là Tiến sẽ cần phải hồi phục da, thì cái sản phẩm tiếp theo mà Tiến sử dụng chính là cái này. Nó là tế bào gốc của Supershine, Cosme Hill Supershine Ampoule. Đây là cái tế bào gốc nha các bạn. Tế bào gốc thì nó có cái chức năng là gì, hồi phục những cái tổn thương trên da. Thì Tiến cũng có chia sẻ khá là nhiều nè, các bạn xem. Tiến sử dụng cái lượng rất lớn nha, các bạn lưu ý là Tiến sử dụng rất nhiều nha. Giọt bự trên da của mình nè, thấy không? Đây một cái giọt rất lớn nè, là một bên má, to đều ra. Xài những cái này không nên xài ít. Bởi vì sao? Bởi vì trên da mình á, nó có cái lớp biểu bì là lớp sừng. Lớp nè, các bạn thấy bên đây Tiến cũng xài giọt chà bá nè. Lớp sừng của mình đó chính là keratin, được liên kết với nhau, những cái tế bào keratin dẹt lại, được liên kết với nhau bằng cholesterol và axit béo. Chính cái lớp sừng này có cái vai trò là cản trở sự xâm nhập của các chất lạ, không cho nó xâm nhập qua da mình để vào cơ thể, với mục đích là một cái hàng rào, một cái rào cản để ngăn cản sự xâm nhập của các hóa chất độc hại vào trong da của mình. Chính vì vậy các bạn bôi mỹ phẩm cũng sẽ bị cái vấn đề tương tự, có nghĩa là bị cái hàng rào này của da cản trở lại và không cho thấm vào trong cái da của mình. Thì khi mà các bạn học về da hay là học về bào chế, học về chức năng sinh lý của da thì các bạn sẽ biết là mỹ phẩm thấm qua da qua hai con đường. Một là thấm trực tiếp qua da, hai là thấm qua các bộ phận phụ. Thì khi mà mỹ phẩm nó thấm qua các bộ phận phụ, ví dụ như là nang lông, tuyến bã, tuyến mồ hôi á, thì thật ra những cái bộ phận phụ thì trên da nó chiếm một cái tỷ lệ rất thấp trên da, nó chiếm chỉ có khoảng 2-3% cái diện tích của da thôi. Cho nên nếu mà thấm qua con đường đó, mình chờ đợi nó thấm qua con đường đó thì cái khả năng thấm của nó rất ít. Mà trong khi là cái nang lông, tuyến bã của mình nó lại còn có chức năng bài tiết dầu nhờn nữa, cho nên là khi mà nó bài tiết dầu nhờn ra thì cái sự thấm qua những cái con đường bộ phận phụ đó nó sẽ kém. Cho nên cái con đường mà thấm mà nó sẽ tạo tác dụng được nhiều nhất đó là con đường thấm trực tiếp qua da. Tuy nhiên như Tiến nói từ đầu là cái con đường thấm trực tiếp qua da đó, nó sẽ có cái vấn đề là các tế bào sừng nằm san sát với nhau vậy, và nó liên kết với nhau bằng các liên kết desmosome và các cholesterol và axit béo là một cái màng béo. Màng béo này sẽ ngăn cho nước trong người mình không bị bay hơi ra ngoài, làm cho cơ thể bị khô khan, cho nên là sẽ giữ nước bên trong. Và cái thứ hai là từ các chất từ bên ngoài cũng không vào trong được, đó là một cái hàng rào. Thì có một cái cách đó là khi mà cái tế bào sừng của mình nó gặp nước, nó sẽ trương phình lên, nó nở, nó hút nước và nó trương phình lên, thì cái khoảng cách giữa các tế bào sừng, khoảng trống như các tế bào sừng tự nhiên nó rộng ra, thì lúc này mỹ phẩm sẽ dễ len lỏi vào. Cho nên khi chúng ta bôi mỹ phẩm mà chúng ta bôi nhiều, chúng ta layering, chúng ta bôi nhiều lớp và chúng ta làm ướt mặt,
nó sẽ đóng cái vai trò là hydrate hóa cái lớp sừng, làm cho lớp sừng trên da mặt của mình nó hút nước và nó trương phình ra. Nó trương phình ra xong thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ có nhiều khoảng trống và mỹ phẩm sẽ dễ dàng chui vào đó. Và đây cũng là cái cơ sở khoa học của cái việc chúng ta đắp mặt nạ nha. Cho nên đối với Tiến, cái việc mà bôi mỹ phẩm là thường phải, đặc biệt là buổi tối mình ở nhà nè, có thời gian nè, mình sẽ bôi nhiều và mình bôi ướt mặt để mà lúc nào cái tế bào sừng trên da của mình cũng được hydrate hóa, cái khoảng trống giữa các tế bào sừng nó cũng sẽ nhiều để mà mỹ phẩm dễ dàng len lỏi qua và chui vào trong. Và sáng ngày hôm sau chắc chắn với các bạn thức dậy các bạn sẽ có một cái làn da hoàn toàn khác và hồi phục được cái da của mình. Hôm nay Tiến xài cái tế bào gốc Cosme Heal Super Shine này là bởi vì Tiến muốn hồi phục những cái tổn thương trên da của mình. Các bạn biết những vấn đề như nám, mụn, nếp nhăn, lão hóa, đồi mồi, tàn nhang, ABC, tất cả các vấn đề trên da của mình nó đều là cái hậu quả của cái việc tích lũy dần dần những cái tổn thương nhỏ nhỏ hàng ngày mà mình không biết. Mình cứ để năm này qua tháng nọ, nó tích lũy những cái tổn thương đó và nó sẽ làm cho cái làn da của mình khi có tổn thương nó sẽ phát sinh vấn đề. Vì vậy nếu mình chú ý một chút xíu, mỗi ngày khi mà cái tổn thương nó mới phát sinh một chút xíu thôi, mình sẽ sử dụng những cái sản phẩm hồi phục cái tổn thương đó. Thì nó chính là cái cách gì, cứ hư chút xíu là mình sửa chữa, hư chút xíu là mình sửa chữa, thì nó sẽ không phát sinh thành một cái vấn đề lớn trên da của mình, và mình sẽ không có bị những cái vấn đề nghiêm trọng như mụn, nám, lão hóa, tàn nhang, ABCD. Cho nên đối với Tiến, cái việc mà cái bước hồi phục hàng đêm là Tiến luôn phải sử dụng với mục đích là gì? Cứ ngày nào mà mình stress, mình có nắng, mình có gốc tự do, mình có các vấn đề trên da, có các tổn thương trên da là phải hồi phục ngay ngày đó. Chuyện hôm nay đừng để ngày mai nhé. Đây là tế bào gốc. Nãy giờ Tiến đứng nói với các bạn là để làm gì? Tiến đợi cho cái lớp tế bào gốc nó hơi ráo một tí xíu. Đấy, xong Tiến sẽ có một cái lớp tiếp theo, đó là kem cấp ẩm. Đây là cái kem cấp ẩm phân tử nước nha. Super Shine Hydration. Cái kem cấp ẩm phân tử nước này nó được bào chế ở dạng water base, là một cái dạng thân nước. Thì cái kem cấp ẩm này nó sẽ đóng vai trò là gì? Thứ nhất, tiếp tục hydrate hóa lớp sừng để đẩy cái tế bào gốc của mình thấm sâu vào trong. Cái thứ hai là chính nó cũng cấp nước cho cái lớp da của mình bên ngoài, sao nó ẩm mượt và nó căng bóng. Da có đủ độ ẩm thì da nó sẽ ít bị lão hóa nhất nha. Đây là cái kem cấp nước, cái kem cấp ẩm phân tử nước. Nó nhỏ, nó chứa nhiều cái dưỡng chất và đặc biệt là cũng có chứa cái hoạt chất mang oxy là decalin đấy, để đưa vào trong da. Đây là cái lượng Tiến dùng, Tiến cho mọi người xem nè. Tiến không bao giờ dùng mà ít đâu mọi người ơi, thật sự là như vậy. Đây, chét lên cái mặt thôi mà Tiến xài tới 4 cục bự chà bá như vậy nè nha. Không biết các bạn thấy không nhỉ, lấy nét chưa? Đây, đừng lấy nét mặt tôi, lấy nét cái cục kem nè. Đấy, Tiến lấy 4 cục chà bá như thế này nè, và Tiến chét hết từng cái mặt của mình. Với mục đích là gì? Hydrate hóa lớp sừng. Với mục đích là gì? Đừng sợ nó dư thừa, bởi vì khi mình bôi nhiều, có thời gian nguyên một đêm nó sẽ thấm dần dần vào da hết, không sợ thừa. Và đặc biệt đây là gì? Kem cấp ẩm phân tử nước, nghĩa là cho dù chúng ta có bôi dư, bôi thừa đi nữa cũng không gây tắc nghẽn. Nó là nước thì nó không có gây ứ dầu bên trong được, bởi vì khi mà dầu tiết ra, dầu sẽ nổi lên trên nước. Nên chúng ta không có bôi dầu, cho nên là chúng ta không sợ cái vấn đề là da chúng ta không thở được hay không bài tiết được. Đấy, đây, 4 cục chà bá đó Tiến đã bôi hết lên mặt của mình rồi nè các bạn. Và ướt cái mặt nha. Tiến cảm thấy rất là hạnh phúc với cái việc là có những buổi tối mình thư thả, mình có thời gian mà mình sẽ dưỡng da rất là kỹ như thế này. Như Tiến nói, Tiến là tín đồ của cái phương thức làm đẹp gọi là layering, có nghĩa là bôi nhiều lớp. Cho nên cái Tiến rất là hay lựa chọn những sản phẩm mà có thể bôi nhiều lớp mà nó không có tạo màng, không có tạo nhớt, không có tạo sệt, không có tạo bợn trên da của mình. Và cái sản phẩm này nó sẽ đóng vai trò giúp cái sản phẩm tiếp theo nó thấm vào da tốt hơn này. Các bạn thấy Tiến bôi lên trên da của Tiến hết như thế này nè nhé. Và trong thời gian đợi một tí xíu, đây là cái sản phẩm gần như cuối cùng rồi. Có nghĩa là đối với những bạn mà chăm sóc da bình thường mỗi ngày thì chỉ tới đây là các bạn đã xong. Và các bạn sẽ đợi khoảng 30 phút sau các bạn hãy đi ngủ, bởi vì bây giờ cái mặt mình nó đang ướt như thế này, các bạn đi ngủ liền nó sẽ dính vào gối hết thì rất là phí mỹ phẩm của mình. Cho nên là thường là mình sẽ đợi 30 phút sau mình đi ngủ. Nhưng mà đối với Tiến thì ngày hôm nay như đây vẫn chưa đủ. Tiến còn một bước cuối cùng nữa Tiến mới vào cái quy trình đi ngủ của Tiến được. Đó là cái mặt nạ ngủ. Mặt nạ ngủ mà Tiến dự định sử dụng ngày hôm nay, và cái lý do Tiến sử dụng nó là đây. Đây là cái mặt nạ ngủ đây nét nhé, Shine White Overnight, cũng của Cosme Heal Super Shine, của Cosme Heal. Mặt nạ ngủ thì nó là cái gì? Nó khác với mặt nạ thường chỗ nào? Trong thời gian mà Tiến đợi cái kem cấp ẩm trên da của mình, kem cấp ẩm phân tử nước này nó khô nè, thì Tiến giải thích một tí xíu. Mặt nạ ngủ là cái mặt nạ dạng kem nha. Và cái Shine White Overnight này là mặt nạ kem nhưng mà cũng bào chế với dạng water base, cũng như là dạng thân nước. Tiến không có bôi cái mặt nạ ngủ thân dầu đâu.
mặt nạ ngủ thân nước này thì nó sẽ khô khoáng hơn và nó tạo điều kiện cho mình bài tiết bã nhờn vào ban đêm và hô hấp được da tốt hơn. Thì cái Shine White Overnight này nó có shine có nghĩa là super shine. Super shine là căng bóng, nghĩa là bơm nước vào da để da căng bóng, thì nó cũng sẽ tiếp tục phủ một cái lớp màng nước trên da của mình, đẩy hết những cái nãy giờ mình bôi vào sâu trong da và cắt nước cho da ẩm. Thì khi da mình ẩm nó sẽ căng bóng lên. Và đặc biệt cái white này Tiến rất là thích. Cái white này nó là làm trắng, và Tiến đang cần phải làm trắng đây, tại vì hổm rày là da cũng hơi đen hơi sạm rồi. Trong thời gian này mình ở nhà tại sao mình lại không làm trắng nha. Thì cái làm trắng này là Tiến thích nó là bởi vì cái cơ chế làm trắng của nó không có tẩy và không ức chế. Nghĩa là nếu mà các bạn có tìm hiểu về hóa mỹ phẩm, các bạn sẽ thấy là các sản phẩm làm trắng trên thị trường á, nó sẽ có hai cái cơ chế chủ yếu. Một là tẩy, nó sử dụng các axit hữu cơ, các loại tẩy để mà làm bong hoặc là làm mất đi, peel đi một cái lớp tế bào sừng nhẹ trên da của mình để da sáng hơn. Đó vẫn là một phương thức khoa học, nhưng mà phương thức đó thì nó sẽ gây bắt nắng, và mình phải có biết cách sử dụng và biết cách điều chỉnh trên từng loại da của mình. Nếu không dễ lạm dụng thì sẽ dễ tổn thương da, còn nếu các bạn xài đúng nó vẫn đẹp nha. Cái thứ hai đó là làm trắng theo phương pháp ức chế, có nghĩa là nó sẽ ức chế cái men tyrosinase và cái men xương sắc tố trên da của mình. Nhưng mà nó có một cái vấn đề là nếu chúng ta ức chế thì nó sẽ dễ có phản ứng dội ngược, nghĩa là nó sẽ bùng phát sau khi chúng ta ngừng sử dụng, và nó sẽ dễ gây lệ thuộc nếu chúng ta đi theo cái con đường làm trắng bằng ức chế này. Cái con đường làm trắng bằng ức chế thì thông thường là mình sẽ dùng để trong những cái vấn đề điều trị nám, điều trị vết thâm, sử dụng ngắn hạn thì nó ok. Và cái đó thì thường là bác sĩ da liễu sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng để các bạn điều trị những vấn đề trên da của các bạn. Còn cái Shine White Overnight này thì nó vẫn là làm trắng, nhưng mà cái cơ chế làm trắng của nó là cơ chế chuyển hóa. Cơ chế chuyển hóa nghĩa là gì? Tiến giải thích thêm một tí xíu trong thời gian đợi cái lớp kem cấp ẩm phân tử nước thì nó khô. Làm trắng theo cơ chế chuyển hóa nghĩa là trên da chúng ta có hai loại sắc tố melanin. L-melanin là sắc tố melanin màu đen, và pheomelanin là sắc tố melanin màu vàng, màu đỏ. Thì trong cái hoạt chất của cái mặt nạ ngủ này nó chứa glutathione và vitamin C. Đây là hai cái hoạt chất làm trắng theo cơ chế là chống oxy hóa, thì chống gốc tự do phá hoại da của mình, chống nắng nội sinh cho tế bào, và đặc biệt là làm trắng theo cơ chế chuyển hóa nghĩa là nó sẽ tăng cường chuyển hóa sắc tố L-melanin là sắc tố melanin màu đen thành pheomelanin là sắc tố melanin sáng màu hơn. Nghĩa là nó không ngăn cản quá trình sản sinh sắc tố, nó ngăn cản quá trình oxy hóa trên da của mình để chống lão hóa, tăng sinh collagen. Và đồng thời khi da mình đã tối màu rồi thì nó không tẩy cũng không ức chế, mà nó chuyển những cái sắc tố tối màu đó thành cái sắc tố sáng màu hơn. Và chính nhờ cái cơ chế chuyển hóa này nè, cho nên là cái làm trắng này nó an toàn, nó không gây lệ thuộc, không làm yếu da và không làm mỏng đỏ da. Cho nên cái sản phẩm này thì kể cả những người mà da đang mỏng đỏ, da đang bị lệ thuộc corticoid, da đã từng bị bào tẩy quá nhiều thì vẫn có thể làm trắng được bằng cái phương thức này, bởi vì phương thức làm trắng này nó làm khỏe da chứ nó không làm yếu da. Bởi vì cơ chế làm trắng của nó là cơ chế chống oxy hóa và cơ chế làm trắng chuyển hóa, chuyển sắc tố đen sạm màu thành sắc tố sáng màu hơn. Cái thể chất của cái mặt nạ ngủ này mà Tiến đang dùng á, nó là thể chất thân nước nha các bạn. Nè các bạn thấy nè, đấy các bạn thấy ở ngoài là nó bóng hới luôn. Đây Tiến cho nó lấy nét thử này, đây nha, đấy nó bóng hới luôn và nó là dạng nước nha. Đây Tiến sẽ giúp nè, các bạn thấy Tiến xài rất nhiều nha. Đối với Tiến, mặt nạ ngủ cũng là một cái loại sản phẩm mà mình cần phải xài cái lượng dày, lượng nhiều. Bởi vì như Tiến nói, Tiến là tín đồ của layering là bôi nhiều lớp rồi. Đây, sau đó thoa đều ra, chan đều ra. Có mấy khi mình có thời gian ở nhà nhiều, về nhà sớm thì mình phải chăm sóc da vậy chứ. Và thường là kể cả khi không có thời gian, Tiến cũng cố gắng chăm sóc da dày nè các bạn nha. Các bạn sẽ thấy là nó bóng hới cái mặt mình luôn á, ướt nhẹp luôn á. Đừng ngại cái vấn đề này các bạn, chút xíu là nó ráo à, bởi vì nó là nước mà. Các bạn bôi nhiều thì bôi nhiều chứ chút xíu nó cũng ráo hết. Tiến cực yêu thích cái mặt nạ ngủ này luôn. Cái nền kem mịn lắm các bạn, và nó rất là ướt át. Chỉ có một cái vấn đề nhỏ nhỏ với cái mặt nạ ngủ này thôi. Đó là gì? Cái mùi của nó khi mà các bạn bôi lên trên da nó hơi thối nhẹ. Cái mùi thối này là cái gì? Đó chính là glutathione. Nếu mà các bạn nào có tìm hiểu, glutathione khi mà hòa vào trong nước nó sẽ có cái mùi thối thối. Cho nên là nếu mà cái sản phẩm này nó không có cái mùi thối này thì thực ra không chứa glutathione trong đây đâu. Cho nên là mình thấy nó có mùi thối thối thì mình cũng yên tâm, không có vấn đề gì cả. Và các bạn thấy gì? Mặt Tiến đang bóng hới nè nha. Bóng hới là do bôi quá nhiều kem, quá nhiều dưỡng chất. Như Tiến nói từ đầu, mình bôi nhiều, ướt, nó sẽ hydrat hóa lớp sừng. Lớp sừng hút nước, căng phòng, trương phình lên, tạo cái khoảng trống như các tế bào sừng nhiều.
thì nó sẽ dễ dàng thẩm thấu vào trong da, cái hoạt chất của mình. Đó là cơ sở khoa học của cái việc layering cũng như là bôi nhiều lớp. Đấy. Và bây giờ Tiến đã xong cái phần chăm sóc da của mình buổi tối rồi. Và cái này các bạn đợi khoảng tầm đấy 20-30 phút nữa mình đi vòng vòng, hoặc là thường là Tiến sẽ ngồi làm việc trên máy tính hoặc là đọc sách, thì khoảng 20-30 phút nữa thì toàn bộ cái này nó sẽ bắt đầu ráo lại và nó thấm và nó mịn vào trong da của mình. Lúc đó mình không sợ dính vào gói nữa và mình có thể đi ngủ rồi. Thì đây là cái bí quyết chăm sóc da, dưỡng da tại nhà của Tiến vào ban đêm với nhiều bước như vậy đó. Thì Tiến hy vọng là khi mà nãy giờ Tiến vừa làm, Tiến vừa giải thích cho nên tốn thời gian hơi nhiều, nhưng mà cũng ít nhiều cung cấp được cho các bạn một số những cái thông tin cần thiết về từng cái bước dưỡng da của mình như thế nào, để các bạn có thể linh hoạt các bạn sử dụng và các bạn thay đổi cho phù hợp với loại da của các bạn nhé. Và đây là cái bí mật, bí quyết thật sự của Tiến trong việc chăm sóc da tại nhà của mình. Và Tiến hứa với các bạn là Tiến sẽ có thêm nhiều những cái vlog tương tự như thế này về những cái sản phẩm khác nữa, và Tiến sẽ cho các bạn thấy cách mà mình sẽ linh hoạt, mình phối hợp các sản phẩm của các nhãn hàng khác nhau với các hoạt chất khác nhau về điều trị vấn đề da của mình tại nhà như thế nào cho nó hợp lý và nó có cơ sở khoa học đàng hoàng, chứ mình không có làm đại nhé. Vậy thì Tiến rất là cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi vlog của Tiến về cách chăm sóc da tại nhà buổi tối này cho tới tận bây giờ. Tiến rất là biết ơn các bạn về cái điều này, và Tiến hy vọng sẽ gặp lại các bạn trong những vlog tiếp theo. Bây giờ thì xin chào tạm biệt các bạn, chúc các bạn ngủ ngon, luôn xinh đẹp, và sẽ gặp lại Tiến trong những vlog tiếp theo nhé. Mà đừng quên nhớ là phải subscribe kênh của Dược Sĩ Tiến và bấm vào cái chuông để khi nào Tiến có những clip mới thì YouTube sẽ gửi thông báo cho các bạn nha. Bây giờ thì tạm biệt thiệt nè, bye bye.